Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh củ cải nha. Một món bánh truyền thống của người Hoa. Đây là cái cách làm mà mình thấy ăn giống y hệt như hồi xưa mình ăn luôn á. Bột thì mềm mềm dẻo dẻo nè. Ăn vào cái bánh rất là thơm mùi củ cải và tôm khô luôn. Có thể ăn kèm với nước tương hoặc là mình ăn với nước mắm chua ngọt. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 200g bột gạo. Thì mình dùng cái loại bột gạo lọc, các bạn dùng loại mịn cũng được. 50g bột năng là khoảng 5 muỗng canh á. Chút xíu muối nữa nha. Bây giờ đi pha bột trước cho bột nó nghỉ. Mình cho hết 250g hai loại bột. Hòa thêm muối. Với cái lượng bột này thì các bạn dùng 400ml nước để pha cho bột tan ra. Các bạn khuấy đều lên nha. Mình khuấy cho bột tan xong rồi cái có thể rây nó lại nếu như bột chưa mịn. Còn không thì các bạn khuấy cho kỹ xong rồi cái mình để yên khoảng chừng 15 phút cho bột nở ra. Để đó thì bây giờ mình chuẩn bị 3 cái củ cải trắng. Ở đây mình đã bào phần vỏ bỏ rồi cái rửa cho nó sạch rồi. 3 củ này khoảng 400g. Hành lá, có một ít hành tím và tỏi nữa. Bên đây thì mình có nửa chén thịt, mình dùng thịt ba rọi nha, cắt nhỏ nhỏ ra, khoảng 150g á, cắt nhỏ nhỏ như nè, chút nữa nó đều. 2 muỗng canh tôm khô mình ngâm nước cho nó nở mềm trước để xào cho nó dễ. 1 cây lạp xưởng khô. Rồi bây giờ bào sợi cái phần củ cải trắng trước nha. Các bạn bào sợi nhỏ nhỏ thôi, hoặc là mình cắt ra cũng được nữa, cắt nhỏ nhỏ chứ đừng có to quá. Bào xong hết rồi, cho vào đây muỗng cà phê muối, thêm chút xíu nước nữa. Rồi các bạn sẽ bóp đều để cho củ cải nó ngấm với muối, nó ra bớt cái chất cay nồng. Bóp ra vậy nè, nó ra cái chất cay rồi cái mình xả lại với nước, một nước cho nó sạch. Xong rồi mình để đây cho nó ráo nước. Quay qua đây thì đi xắt cái phần lạp xưởng nha. Các bạn xắt vừa vừa thôi, đừng có nhuyễn quá không thấy phần nhân. Băm hành tím và tỏi luôn cho nó nhỏ nhỏ để chút mình xào. Phần nhân đã làm xong, bây giờ bắt đầu sẽ đi xào nha. Mình cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn, phi thơm phần hành tím và tỏi. Cho nó vàng thơm lên, dậy mùi thì mình cho thịt vô xào. Phần thịt này các bạn cũng có thể dùng thịt xay cũng được. Xào cho thịt săn thơm thì tiếp theo mình cho tôm khô vô. Xào cho tôm khô của mình nó thơm lên luôn thì cho tiếp lạp xưởng. Các nguyên liệu này các bạn chỉ cần xào cho nó thơm thôi, không có cần phải chín kỹ nha. Mình cho phần nhân này ra rồi cho củ cải vô xào tiếp. Cái chảo vẫn còn dầu các bạn chỉ cần xào củ cải sơ qua là được Mình thêm vào 300ml nước cho củ cải nó sôi bùng lên. 1 muỗng canh đường. Chút xíu bột ngọt, không ăn thì khỏi cho. Muỗng canh bột nêm. Đảo đều lên nữa thì phần nhân mình nêm nó sẽ có cái vị mặn mặn ngọt ngọt cho nó sôi lên trở lại là được rồi. Rồi mình cho hết cái phần nhân hồi nãy vô, trộn đều lên. Rất là thơm luôn nó thơm cái mùi củ cải Khuấy đều cái thau bột lên nữa sau khi để nghỉ. Rồi cho trực tiếp vô trong cái chảo nhân này luôn ha. Mình trộn đều lên cho cái bột của mình nó sẽ sệt. Và các bạn để mức lửa trung bình thôi nha, đặng cho bột nó sệt Bột bắt đầu nó có hiện tượng hơi nặng tay, nó sẽ sệt lại. Lúc này cái chảo còn nóng cho nên là các bạn nhắc nó xuống, tắt bếp luôn. Chảo vẫn nóng, bột nó sẽ sệt thì chút mà mình cho vô trong khuôn không có bị chảy Rồi tiếp theo cho hành lá vô. Hành lá thì mình cho vô xào đi cho nó thơm. Chỉ cần đảo sơ cho nó đều một cái nữa là được rồi. Và mình dùng dầu mè thơm. Khuôn này là khuôn 22. Mình rắc ở bên dưới một lớp dầu mè, quét đều ra cái khuôn để cho cái khuôn nó có dầu một chút mình hấp bánh chín không có bị dính khuôn nè. Và cũng thơm nữa. Rồi sẽ múc bột ra.
Mình trộn đều lên cái phần bột bánh của mình, vậy là nó vừa ăn nha. Nó có cái dạng hơi sệt sệt vậy nè. Cho ra hết luôn. Khuôn này là mình thấy nó vừa luôn á. Dàn mỏng ra. Một chút bánh nó còn nở ra nữa. Rồi cho một ít hành lá lên trên mặt. Hồi nãy mình có chừa lại một chút xíu nhân thịt á, các bạn cũng cho lên trên mặt luôn nha, cho cái bánh của mình nó đẹp hơn. Còn nếu mà các bạn quên chừa lại á, thì cũng không sao, tại vì mình cũng cho vào trong cái khuôn bánh kết hợp ở trong chính giữa hết rồi. Mình thêm vài giọt dầu mè thơm lên trên mặt nữa, dàn cho cái dầu này nó mỏng ra để cho nó thơm bánh và cái lớp bột nó cũng láng mịn hơn. Bắt sẵn nồi nước sôi, mình sẽ cho khuôn bánh vào, mình hấp nửa tiếng với lửa trung bình. Đúng nửa tiếng là bánh của mình chín ha. Khuôn này cũng mỏng, không có đầy tràn lên, và hấp với lửa trung bình là được rồi ha. Và trong thời gian hấp các bạn nhớ xả hơi nước nha, cho nước nó đừng có đọng ở trên khuôn bánh. Lấy bánh ra và mình chờ cho nó nguội bớt. Khuôn bánh củ cải nè, nếu mà các bạn thích ăn có thêm đậu phộng nữa thì mình nhớ nấu đậu phộng chín thật là kỹ rồi mình mới trộn vào trong bột nha, để cho đậu phộng nó không có bị sượng. Khuôn bánh đã làm xong, có độ mềm, dẻo, dai và rất là thơm luôn. Thì mình mới để có một chút xíu thôi, nó vẫn còn ấm nóng, bánh nó sẽ hơi mềm mềm. Nếu các bạn để nguội hơn nó sẽ dai hơn. Rồi sẽ cắt bánh ra nè. Bánh củ cải á, mà mình thấy cái lớp bột mềm mềm vậy nè, giống y hệt ngày xưa mình ăn luôn á. Bây giờ thì muốn tìm lại cái hương vị này cũng khó lắm. Bây giờ ít có người bán lắm. Muốn ăn á, là mình phải làm ăn. Mà mình thấy làm cái công thức này á, là nó ngon và nó giống cái hương vị truyền thống luôn. Bánh đã cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ, cầm lên miếng bánh nó có cái độ mềm tay và dẻo, không có bị khô cứng giống như là mình cầm cái bánh da lợn. Vậy thì nó mới đúng cái vị ngon luôn á. Và bánh này có thể ăn cùng với nước tương, tỏi ớt nè, hoặc là các bạn ăn cùng với nước mắm tỏi ớt cũng ngon luôn, tùy theo sở thích của từng người. Nếu mà đúng truyền thống á, thì phải kết hợp với nước tương, thêm chút xíu đồ chua củ cải nữa. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức bánh củ cải hấp nha. Rất là ngon các bạn, bột thì mềm mềm, béo và thơm mùi tôm khô nè. Kết hợp với lạp xưởng á, trong nhân rất là thơm, có thêm dầu mè nữa. Thơm, ngon, mềm mại. Thì ngoài cái cách hấp chín vậy nè, các bạn thích ăn chiên á, thì mình lấy những cái miếng bánh này mình chiên vàng hai mặt là có được một món bánh củ cải chiên ăn rồi. Đến đây á, thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.